Xin kính chào quý vị và các bạn, HL hân hạnh gửi đến quý vị những thông tin mới nhất vừa được cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Trấn Thành tiếp tục khẳng định vị thế vững chắc trong làng giải trí Việt khi lập thêm dấu ấn mới sau thành công doanh thu ấn tượng 447 tỷ đồng từ các dự án điện ảnh trước đó. Là nghệ sĩ đa năng, anh không chỉ nổi bật ở vai trò MC, diễn viên mà còn gây tiếng vang lớn khi chuyển mình sang lĩnh vực sản xuất phim, liên tục mang đến những tác phẩm thu hút đông đảo khán giả. Mới đây, Trấn Thành khiến người hâm mộ phấn khích khi chia sẻ tin vui về bộ phim Thỏ ơi. Tác phẩm đã lập kỷ lục mới tại thị trường Úc khi trở thành phim Việt có doanh thu cao nhất, đồng thời giữ vững vị trí trong top 10 box office suốt 3 ngày liên tiếp. Thành tích này không chỉ cho thấy sức hút của bộ phim mà còn khẳng định sự lan tỏa ngày càng mạnh mẽ của điện ảnh Việt trên thị trường quốc tế. Bên cạnh những lời chúc mừng, một số khán giả cũng bày tỏ thắc mắc khi suất chiếu của Thỏ ơi tại Việt Nam có dấu hiệu giảm so với thời điểm mới ra mắt. Trước điều này, Trấn Thành thẳng thắn lên tiếng, cho biết đây là quy luật quen thuộc của thị trường phim ảnh. Khi nhiều tác phẩm mới cùng lúc ra rạp, các hệ thống rạp buộc phải điều chỉnh lịch chiếu để phù hợp với nhu cầu thực tế và tối ưu doanh thu. Nam đạo diễn nhấn mạnh rằng việc một bộ phim được phân bổ nhiều hay ít suất chiếu hoàn toàn phụ thuộc vào phản ứng của khán giả, thay vì bất kỳ sự can thiệp cá nhân nào. Anh cũng từng lên tiếng trước những tranh luận xoay quanh việc các dự án của mình thường đạt doanh thu cao và bị nghi ngờ nhận được sự ưu ái. Trấn Thành khẳng định các đơn vị phát hành và rạp chiếu đều vận hành dựa trên yếu tố kinh doanh minh bạch, ưu tiên những tác phẩm có khả năng bán vé tốt. Với những thành tích liên tiếp, Trấn Thành không chỉ chứng minh năng lực làm nghề nghiêm túc mà còn góp phần nâng tầm vị thế phim Việt. Thành công của anh là minh chứng rõ ràng cho việc khi một sản phẩm đủ chất lượng và chạm đến cảm xúc khán giả, nó hoàn toàn có thể bứt phá mạnh mẽ cả trong nước lẫn quốc tế. Dù không còn xuất hiện dày đặc trên đường đua âm nhạc, Harry Won vẫn là cái tên nhận được sự quan tâm đặc biệt từ công chúng. Từng ghi dấu với hình ảnh nữ ca sĩ ngoại quốc sở hữu giọng hát ngọt ngào, phong cách trong trẻo và loạt ca khúc dễ nghe, cô đã có một giai đoạn hoạt động sôi nổi trong V-pop. Tuy nhiên, khi tần suất ra mắt sản phẩm mới ngày càng thưa thớt, nhiều khán giả không khỏi băn khoăn về tương lai âm nhạc của cô. Thực tế, Harry Won chưa từng tuyên bố rời xa ca hát. Cô vẫn xuất hiện trên sân khấu, tham gia biểu diễn tại một số sự kiện và chương trình. Dẫu vậy, nếu so với thời kỳ đỉnh cao, sự hiện diện của cô trong âm nhạc hiện nay đã giảm rõ rệt. Không còn những dự án đầu tư lớn hay chiến dịch quảng bá rầm rộ, nữ ca sĩ dường như đang đứng ngoài cuộc cạnh tranh ngày càng khốc liệt của thị trường. Một phần nguyên nhân đến từ sự chuyển hướng trong sự nghiệp. Sau khi kết hôn với Trấn Thành, Harry Won dần hoạt động nhiều hơn trong vai trò MC, khách mời game show và gương mặt truyền hình. Hình ảnh của cô cũng thay đổi, trở nên gần gũi, đa năng và mang màu sắc giải trí nhiều hơn. Sự ổn định trong cuộc sống cá nhân cùng vị thế vững chắc trong showbiz khiến cô không còn chịu áp lực phải liên tục ra mắt sản phẩm âm nhạc như trước. Bên cạnh đó, thị trường âm nhạc Việt Nam cũng đã có nhiều biến chuyển. Sự xuất hiện của thế hệ nghệ sĩ trẻ với phong cách hiện đại, chiến lược truyền thông mạnh mẽ và khả năng bắt xu hướng nhanh chóng khiến cuộc cạnh tranh trở nên gay gắt hơn bao giờ hết. Trong bối cảnh đó, nếu không có định hướng rõ ràng và sự đầu tư nghiêm túc, việc duy trì sức hút là điều không hề dễ dàng. Tuy nhiên, nói rằng cánh cửa âm nhạc đã khép lại với Harry Won có lẽ vẫn còn quá sớm. Cô vẫn sở hữu lượng khán giả trung thành, độ nhận diện cao cùng câu chuyện cá nhân dễ tạo sự đồng cảm. Nếu lựa chọn hướng đi phù hợp, chẳng hạn khai thác dòng nhạc giàu cảm xúc, trưởng thành hơn hoặc hợp tác với các nhà sản xuất trẻ, nữ ca sĩ hoàn toàn có thể tìm lại vị trí của mình. Quan trọng hơn cả vẫn là lựa chọn của chính Harry Won. Khi âm nhạc không còn là con đường duy nhất để khẳng định tên tuổi, sự trở lại nếu có sẽ cần nhiều hơn đam mê, đó là chiến lược và quyết tâm. Hy vọng dành cho cô vẫn còn, nhưng sẽ nằm ở khả năng làm mới bản thân để phù hợp với một thị trường đã đổi thay.